Yo, chào mừng anh em đến với channel Tư Hậu Gaming nha. Sau khi anh em đã nắm rõ một số thứ cơ bản về Naraka trong video vừa rồi thì từ giờ mình sẽ bắt đầu những video có xu hướng nâng cao hơn một tí. Sở dĩ không hẳn là nâng cao là vì mình sẽ tổng hợp luôn từ những gì nền tảng nhất nên sẽ phù hợp cho anh em mới tham gia và cả những anh em muốn tìm hiểu nha. Tính từ lúc Naraka chính thức có mặt tại Việt Nam đến nay thì cũng đã hơn 2 tháng và cũng chuẩn bị kết thúc mùa 1 rồi. Nhưng mình vẫn thấy một số anh em thắc mắc là làm sao để di chuyển linh hoạt, mượt mà và khó bị bắt. Và để làm được những điều đó thì mình nghĩ anh em phải biết những cái tip trick sau. Tuy nó là tip trick nhưng mà bây giờ cách di chuyển này hầu như là bắt buộc anh em phải tập được nếu không muốn bị ăn hành đấy. Nhưng anh em yên tâm, những tip trick này sẽ không quá khó để thực hiện đâu. Chỉ cần anh em like và subscribe kênh Tư Hậu Gaming và xem hết video này xong chờ thêm các video tiếp theo sẽ rõ hết nha. Giờ thì intro nào. Giống như hầu hết các tựa game nhập file chặt chém khác thì trong Naraka cũng có một cơ chế đó là thể lực. Lý do mà mình nói về cơ chế này đầu tiên đó là vì yêu cầu phải có thể lực thì anh em mới được phép sử dụng hành động lướt. Một hành động rất là quan trọng, vừa giúp anh em có thể tấn công, phòng thủ và cả chạy trốn hiệu quả. Thanh thể lực sẽ hiện trong game với biểu tượng hình lục giác bên trên góc trái của nhân vật khi anh em dùng hành động lướt. Khi thanh thể lực hết đồng nghĩa là anh em sẽ không thể dùng lướt được nữa và thể lực sẽ được hồi theo thời gian khi anh em không sử dụng tiếp tục. Thể lực quan trọng đến mức mà hầu như các game thủ trong Naraka hiện nay đều phải sử dụng bản ngọc tăng thể lực với sự kết hợp của ngọc đỏ, tím và xanh lá. Bản xanh dương mà có cộng thể lực thì chắc mà ông cũng dùng luôn. Tóm lại thì bản ngọc này sẽ tăng lượng thể lực, hồi thể lực nhanh hơn và giảm tiêu hao thể lực khi lướt. Kết hợp với cách di chuyển sẽ tạo nên sự linh hoạt và bền bỉ hơn trong combat. Đó là lý do tại sao mình lại đề xuất bản ngọc này dành cho những anh em mới tham gia vào Naraka trong video vừa rồi. Tiếp theo mình xin sơ lược về tác dụng và lưu ý về các phím điều khiển quan trọng trong việc di chuyển. Phím nhảy. Nhảy ngoài giúp anh em có thể leo lên các vị trí cao như là mái nhà, cây thì còn giúp anh em có thể né được những đòn đánh ngang của địch và lấy tầm nhìn phía dưới khi anh em sử dụng vũ khí tầm xa. Anh em lưu ý giúp mình là chúng ta có thể nhảy 2 lần liên tục và có mức độ cao thấp khi nhảy dựa vào thời gian giữ phím nhảy của anh em. Giữ lâu thì sẽ nhảy cao hơn và ngược lại. Nắm rõ điều này có thể giúp anh em dễ dàng hơn trong việc combo các đòn đánh trên không sau này. Phím shift. Ngoài con chuột ra thì phím shift sẽ là phím dễ bị liệt nhất khi chơi Naraka. Lý do đây là phím quan trọng nhất và cũng có nhiều cơ chế theo sau nó nhất. Việc anh em có nhanh nhẹn trong combat hay không tỷ lệ thuận với việc anh em có áp dụng được phím này đúng cách hay không. Nên mình sẽ nói về phím này nhiều hơn một tí nhé. Điều đầu tiên anh em hãy nhớ giúp mình đó là phím shift có 2 chế độ, đó là shift tab và shift hold. Mình sẽ gọi là shift nhấp và shift giữ cho anh em dễ hình dung nhé. Đối với shift giữ, khi anh em bấm shift và giữ một tí thì nhân vật của anh em sẽ có hành động chạy ngay sau đó. Và anh em mới chơi cũng nên lưu ý là ta chỉ cần giữ shift cho đến khi nhân vật chạy là có thể buông shift mà nhân vật vẫn chạy chứ không cần thiết phải giữ cứng phím shift nha. Tôi thấy mấy ông mới chơi hay bị vậy lắm á. Shift nhấp sẽ giúp anh em lướt tới một đoạn, trong một số trường hợp nó sẽ là né. Sự khác biệt giữa shift nhấp và shift giữ đó là sau khi nhân vật lướt sẽ ở trạng thái đi bộ. Sau đó nếu anh em muốn chuyển sang trạng thái chạy thì phải shift một lần shift giữ nữa. Điều này sẽ làm anh em liên tục bị dính các đòn đánh và mất một lượng thể lực rất lớn. Giờ thì anh em cũng hiểu tại sao là mình luôn bị bắt và không thể nhanh nhẹn trong combat rồi đúng không? Lỗi mà anh em mắc phải nhiều nhất đó là khi bị tấn công hoặc đánh té thì liên tục spam shift để nhân vật nhanh chóng đứng dậy và chạy đi. Nhưng cơ chế của game nói rằng đéo. Nên từ giờ anh em hãy bình tĩnh, tránh spam shift và dùng shift cho thật chính xác anh em nha. Phím C. Khi dùng ở trạng thái bình thường thì anh em sẽ ngồi xuống. Ngoài dùng để ẩn nấp thì có thể giúp anh em né hầu hết các đòn đánh ngang của vũ khí cận chiến. Ngoài ra trong trạng thái này nếu anh em dùng chuột trái thì sẽ tung đòn đánh thấp và có thể đánh trúng kẻ địch khi đang nằm. Còn dùng chuột phải sẽ hất đối phương lên không trung. Hai đòn này sẽ rất là quan trọng trong việc combo. Một số anh em mới chơi thường hỏi làm sao để né khi hồi máu giáp như thế này. Thật ra rất là đơn giản, chỉ cần anh em spam C khi dùng hồi máu hoặc có thể kết hợp thêm một vài phím di chuyển nếu muốn. Nó sẽ không giúp anh em hồi máu giáp nhanh hơn nhưng nó sẽ giúp anh em có thể khó bị bắn trúng đầu bởi vũ khí tầm xa. Khi ở trạng thái chạy thì phím C sẽ giúp anh em trượt tới một đoạn dưới đất. Ngoài dùng để né đòn ra thì anh em có thể dùng phím này để trượt xuống các địa hình dốc để tránh bị khựng lại khi di chuyển. Nếu kết hợp với ngọc bá thể cước thì đòn này có thể gạt giò đối phương theo đúng nghĩa đen. Phần này thì mình sẽ nói nhanh. Móc có 2 hành động chính. Nếu anh em móc đến địch mà không ấn bất cứ phím gì thì nhân vật sẽ đấm thẳng bằng tay không khiến kẻ địch ngã. Nếu anh em bắn chuột trái hay chuột phải thì nhân vật sẽ tung đòn đánh, đặc biệt là đòn chuột trái sẽ khiến anh em trượt tới một đoạn. Ngoài việc di chuyển thì móc còn có khả năng choáng nhẹ kẻ địch khi anh em móc vào, giúp đồng đội có thể dễ dàng dùng sát thương hơn.
Một số trạng thái khác mà anh em cũng cần lưu ý để giúp anh em có thể tối ưu di chuyển trong game đó là leo cây, leo tường, leo mái nhà, ngồi trên nhánh cây hoặc là chớp của mái nhà, vân vân. Tại sao chúng ta phải để ý các hành động này thì anh em hãy cùng mình chuyển qua phần tiếp theo nha. Ok, giờ thì chắc anh em đã nắm được những gì cần biết về cơ chế trong game rồi đúng không? Và phần chính nào. Tip đầu tiên đó là ngắt cái hành động của nhân vật khi không cần thiết, giúp anh em có thể tối ưu được di chuyển của nhân vật. Các phím có thể làm được việc này đó là Space, C và Shift. Ví dụ cho anh em dễ hiểu nha, hành động sửa vũ khí sẽ có một đoạn nhân vật ngắm vũ khí mà anh em không thể di chuyển, hay là khi anh em sử dụng giáp máu nhằm hoặc là muốn ngắt các hoạt động khác. Giờ sẽ là hai ví dụ quan trọng đây, đó là ngắt đòn xanh và đòn vàng. Nếu anh em ra đòn xanh mà khi kẻ địch cũng ra đòn xanh thì sẽ xảy ra hai trường hợp. Một là ai ra đòn trước sẽ là người gây sát thương, hoặc là cả hai sẽ bị đánh bật lại. Vậy trong trường hợp này anh em có thể sử dụng nhanh phím C, Space hoặc là Shift để hủy đòn xanh hiện tại và ra đòn đỏ. Anh em cũng nên lưu ý rằng khác với C và Space thì phím Shift ở đây phải là Shift giữ thì mới có thể ra đòn nhanh được nha. Đối với trường hợp hủy đòn vàng trong meta hiện tại thì ít được sử dụng hơn, do đòn vàng đầu tiên sau khi đỡ thành công đã bị giảm phần lớn sát thương. Chung quy lại là việc hủy đòn vàng thường dùng cho hai mục đích, đó là nối combo như dao găm hay là kiếm dài. Và còn một số việc nữa đó là ngắt các hành động thừa khi anh em có thể kết liễu kẻ địch trước khi hành động đòn vàng kết thúc, và giúp anh em có thể nhanh chóng di chuyển sang đồng đội khác để hỗ trợ. Rồi, giờ thì bắt đầu với cách di chuyển đơn giản nhất là móc nha. Việc dùng móc di chuyển cực kỳ quan trọng, giúp anh em có thể đến hỗ trợ đồng đội hoặc là bỏ trốn hiệu quả nhất. Hầu hết các anh em đều biết cách sử dụng móc, nhưng để tối ưu trên các địa hình thì mình có một số lời khuyên cho anh em như sau. Khi ở địa hình không có vật thể để móc hoặc là di chuyển thì anh em có thể sử dụng mặt đất để móc như thế này. Khi móc ở các công trình hay là cây để di chuyển thì anh em có thể móc ở các rìa của công trình, và khi đến gần thì ấn chuột trái. Nhân vật sẽ trượt đi một đoạn đáng kể. Cách này cực kỳ hữu dụng khi anh em chạy trốn kẻ địch, nhân vật sẽ không bị dừng lại một đoạn như thế này. Ok, nâng cấp lên một tí nha. Giờ anh em hãy giúp mình giữ nhân vật trong trạng thái chạy. Tiếp theo là anh em hãy ấn C và Space. Mình làm từ từ và giữ lâu thì nó sẽ ra như vậy. Rồi, giờ thì anh em hãy canh thời gian cho thật nhanh, làm sao để tối ưu được việc tăng tốc của hành động trượt, sau đó ngắt bằng hành động nhảy thấp. Nhớ là nhảy thấp nha. Một số anh em hay gặp lỗi này đó là do anh em nhảy cao và bấm phím C khi nhân vật chưa tiếp đất. Cách di chuyển này sẽ giúp anh em nhanh hơn một chút, và điểm mạnh của cách này đó là anh em không phải tốn thể lực khi sử dụng. Cách này áp dụng khá tốt trong trường hợp anh em chọn vị trí rơi cùng kẻ địch và phải thật nhanh đi tìm vũ khí. Đây là cách di chuyển tối ưu nhất hiện nay và được hầu hết các anh em sử dụng trong combat. Lý do vì sao dùng trong combat thì anh em hãy nghe mình giải thích về cơ chế của cách di chuyển này đã nha. Trước khi bắt đầu thì anh em lưu ý giúp mình rằng cách di chuyển này hoàn toàn sử dụng shift giữ nha. Ok, đầu tiên anh em hãy chọn giúp mình một vũ khí cận chiến. Ở đây để thấy rõ sự khác biệt thì mình sẽ dùng thương. Tiếp theo là anh em hãy shift giữ để nhân vật của anh em chạy đã nha. Sau khi nhân vật đã chạy thì anh em hãy giữ đòn xanh giúp mình. Anh em sẽ thấy nhân vật của mình vào trạng thái sạc đòn xanh, và đặc biệt là sẽ lướt tới một đoạn. Giờ thì anh em làm lại hành động trên nhanh hơn, và nhớ là sau khi nhân vật vừa lướt tới hãy hủy đòn xanh bằng shift giữ nha. Nhớ là shift giữ, nếu không nhân vật của anh em sẽ chuyển sang trạng thái đi chậm, khiến đòn xanh kế tiếp nhân vật sẽ không lướt tới nha. Xem thành quả nếu chúng ta làm thành công nè. Cách di chuyển này sẽ tốn thể lực khi anh em dùng shift, thế nhưng nó sẽ giúp anh em di chuyển rất nhanh và an toàn. Lý do là khi anh em sạc đòn xanh trong lúc kẻ địch dùng móc để choáng thì anh em sẽ không bị dính hiệu ứng của móc và có thể tiếp tục di chuyển. Lý do thứ hai là anh em có thể dùng đòn xanh lâu hơn để lừa kẻ địch và đưa ra quyết định là tiếp tục chạy hay là phản công. Giờ thì anh em hãy cùng mình điểm qua cách di chuyển của từng vũ khí và hãy tự anh em cảm nhận tốc độ của chúng nha. Vì mỗi vũ khí sẽ có hành động lướt tới khác nhau nên sẽ có tốc độ khác nhau. Cũng có một số loại vũ khí khi trang bị ngọc sẽ khiến khoảng cách lướt tới ngắn hơn, tuy nhiên không quá khác biệt đâu. Sau đây là một số biến thể khác mà mình cũng liệt kê để anh em tham khảo nha. Đây là kiếm dài, thay vì dùng đòn xanh chuột phải thì anh em chuyển sang dùng đòn trắng chuột trái và shift giữ. Đại đa cũng có một cách khác, đó là anh em hãy nhảy thấp rồi ấn chuột trái, sau đó shift giữ và lặp lại. Lưu ý với anh em rằng hai cách trên chỉ nên sử dụng trong lúc không có địch hoặc đuổi theo địch thôi, chứ không nên dùng để rút khỏi combat vì dễ bị choáng bởi móc. Một biến thể khác đó là dao găm, anh em có thể di chuyển bằng cách tận dụng đòn vàng. Lần lượt các hành động đó là đòn trắng, shift giữ, chuột phải và lặp lại. Hoặc cách khác đó là đòn trắng, shift giữ, chuột trái và lặp lại. Cách này đối với mình khá là an toàn và nhanh, vì các đòn đánh đều là xanh và vàng, địch sẽ rất mất thời gian để dừng anh em lại.
Một số anh em mới chơi thường không hiểu về cơ chế của cách di chuyển này nên ít sử dụng mà lại dùng móc để rút khỏi combat, và đây là kết quả. Hãy tự cảm nhận độ cay khi mà cả ba người team địch thay phiên nhau móc anh em lên bờ xuống ruộng nha. Giờ thì hãy cùng xem một số ví dụ về cách di chuyển này trong combat. Đối với cách này anh em cứ hiểu đơn giản là kết hợp hai cách trên lại với nhau. Giờ thì làm thử nào, anh em có thể dùng kết hợp liên tục như thế này, hoặc dùng thay phiên nhau như thế này để hồi thể lực. Cách này thì sẽ tốn thể lực một tí nhưng sẽ giúp anh em ngắt được hành động đứng lên của nhân vật sau khi trượt. Hãy áp dụng cách này khi anh em di chuyển ở các địa hình dốc. Cách thực hiện cũng khá đơn giản là khi nhân vật chạy thì hãy dùng phím C, sau đó shift giữ để nhân vật lăn tới. Cùng so sánh giữa việc có và không sử dụng cách này nha. Cách di chuyển này tương tự như trên, nhân vật sẽ lăn tới một đoạn, không có quá nhiều khác biệt đúng không? Nhưng câu chuyện sẽ khác nếu trong trận anh em sở hữu hai viên ngọc, đó là lăng ba và hư ảnh. Lúc này hành động lăn tới sẽ không tốn thể lực, và đặc biệt là anh em sẽ gần như trở thành một bóng ma trong combat khi liên tục nhận hiệu ứng tàng hình. Một số anh em thường mắc phải lỗi spam shift thay vì shift giữ khiến nhân vật không hoàn toàn tàng hình và mất thể lực. Gần đây có rất nhiều anh em tập tip này, trong đó có cả mình. Mình từng đối mặt với một vài cao thủ sử dụng tip này và thật sự là mình cay và né sẽ giúp anh em như đang nhảy múa trước mặt kẻ địch vậy. Các đồng trắng và xanh sau khi bị né thì hầu như không gây bất cứ sát thương nào. Tuy nhiên khi thực hiện né thì anh em sẽ không thể đỡ đòn trong khoảnh khắc anh em né. Nói dễ hiểu là khi kẻ địch ra đồng xanh thì anh em sẽ có hai lựa chọn, một là thực hiện né, hai là dùng đòn đỏ để đỡ. Mấu chốt để thực hiện né là sau khi anh em tung đòn trắng hoặc là giữ đòn xanh thì phải định hướng trước và sau đó sử dụng shift nhấp. Ở đây là shift nhấp nha. Ví dụ ở đây mình sẽ giữ đòn xanh cùng lúc với kẻ địch. Khi kẻ địch gần tung đòn xanh thì mình ấn phím S và sau đó shift nhấp thì nhân vật sẽ lùi về. Cách này áp dụng nhuần nhuyễn trong solo thì hơi bị khó chịu đấy. Trở lại với vấn đề spam shift, anh em mới chơi khi bị đánh ngã thường mất bình tĩnh mà spam shift liên tục để nhân vật mau đứng lên và nó sẽ cho ra kết quả như sau. Anh em nào từng bị trường hợp này thì tập lại nào. Hãy giữ phím điều hướng khi nhân vật đang nằm và đừng ấn thêm gì cả. Sau khi nhân vật lăn theo hướng anh em đã điều hướng thì hãy ấn shift giữ để nhân vật lướt tới một đoạn và vào trạng thái chạy. Lúc này anh em biết phải làm gì rồi đúng không? Giữ đòn xanh của vũ khí và lại shift giữ thôi. Sau đây là một số tip nhỏ về cách di chuyển trên cây sao cho nhanh. Đối với việc này thì anh em hãy để nhân vật vào trạng thái leo cây. Lúc này hãy ấn chuột trái, sau đó nhanh tay ấn nhảy để nhân vật tiếp tục bám vào cây và lặp lại hành động trên nha. Cách này còn có thể giúp anh em khiêu kẻ địch đang ẩn náu trên cây xuống đấy. Leo nhanh thì phải xuống nhanh được, rất là đơn giản, anh em hãy nhảy khỏi cây và ấn C hoặc là chuột phải. Trước đây đòn xanh trên cây có thời gian sạc rất ngắn khi việc di chuyển tận dụng cây giống như là trong game có thêm flash vậy. Nên giờ đây đòn xanh trên cây đã được chỉnh sửa có thời gian sạc lâu hơn, tuy nhiên cách này vẫn áp dụng khá tốt. Anh em chỉ cần leo lên cây và giữ đòn xanh sau đó thả ra thì nhân vật sẽ lao tới một đoạn khá là xa. Nếu cách trên có phần hơi out meta thì mình sẽ bù cho anh em bằng cách tương tự nhưng sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Ngoại trừ thân cây và cột ra thì hầu như các vị trí như vách đá, mái nhà, nhánh cây hay kể cả ngọn cây đều có thể thực hiện được cách này. Để thực hiện được cách này thì anh em phải vào vị trí khiến cho nhân vật của anh em có trạng thái ngồi hoặc là đu vách. Sau đó anh em chỉ cần định hướng bằng chuột và ấn nhẹ chuột trái thì nhân vật của anh em sẽ lao tới mà không phải sạc đòn xanh. Cách này rất là hữu ích đấy nha. Và đây chỉ là một tip nhỏ nhưng mình cũng sẽ chia sẻ cho anh em luôn. Khi tung cửa sổ thì thay vì anh em ấn một lần space thì hãy ấn liên tục 2 lần, nhân vật sẽ có hành động tung cửa rất là nhanh. Ok, di chuyển dưới đất rồi thì bây giờ anh em mình tập khinh công nào.
Cách này sẽ rất hữu ích khi anh em di chuyển từ vị trí cao sang vị trí thấp và tránh tầm nhìn của kẻ địch. Chip này chỉ có thể thực hiện được đối với các vũ khí tầm xa có khả năng sạc, ngắm và một số vũ khí cận chiến thôi nha. Thêm một điều nữa là chip này sẽ có sử dụng phím Shift nên sẽ tốn thể lực đấy. Để thực hiện khinh công thì không khó, nhưng yêu cầu anh em phải quen tay một tí. Đầu tiên là đối với vũ khí tầm xa có khả năng sạc và ngắm, anh em hãy chọn một vị trí thật là cao và nhảy khỏi đó. Sau đó hãy giữ chuột trái hoặc chuột phải tùy vào loại vũ khí mà anh em sử dụng để sạc hoặc là ngắm. Khi vào trạng thái ngắm rồi thì anh em bắt đầu thả ra và ấn Shift, sau đó 2 lần Space. Lúc này nhân vật sẽ lướt tới và nhảy 2 lần. Giờ thì anh em cứ lặp lại như vậy nha. Đối với vũ khí cận chiến thì sau khi ở không trung anh em hãy ấn chuột trái để ra đòn trên không. Tiếp theo là Shift và là 2 lần Space tương tự nha. Một số hướng dẫn thì có thể bỏ qua phần này, nhưng mà mình thật sự thấy nó rất là quan trọng, có thể nói là cách di chuyển tối ưu nhất trong combat luôn. Mình sẽ bắt đầu với Kurumi trước nhé. Kỹ năng F với cả 3 phiên bản đều có thể di chuyển bằng cách giữ F, sau đó đặt dù vào vị trí mình muốn di chuyển và chuột trái. Cách này có thể giúp anh em di chuyển một đoạn khá là xa, ngoài ra còn có thể giúp anh em thoát khỏi vòng cát. Né anti và burning nếu canh được thời gian. Một điều đặc biệt là khi anh em đứng sau dù thì các sát thương tầm xa hay là cái bắt của Titan sẽ không thể chạm vào anh em. F của Themus cũng có thể giúp anh em thoát khỏi combat và nhảy lên cao. Bước nhảy này sẽ thoát khỏi tầm nhìn của kẻ địch. Ngoài ra anh em có thể dùng F thêm một lần nữa để câu thời gian trên không và choán kẻ địch, sau đó dùng ốc trốn thoát. Đối với Matari thì chắc không cần giới thiệu nhiều về sự cơ động của con này. Tuy nhiên có một số lời khuyên cho anh em là khi dùng F hãy hướng lên trời để tối ưu thay vì dùng ngang. Và nếu muốn chạy trốn bằng hết sức bình sinh thì sau khi F anh em hãy sử dụng V để hồi một lần F và sau đó có thể sử dụng cả 2 lần nếu anh em thích. Rút khỏi combat đối với Takashi rất là khó, anh em cố gắng thực hiện cho thành thục và đầy đủ các bước như sau. Bật V và chạy. Kế tiếp là Yoto Hime, mình sẽ nói về F1 và F3 của Yoto. F1 là kỹ năng rất là cơ động, cho phép anh em dịch chuyển đến vị trí down của Yoto. Anh em có thể ném F vào một hướng khác và đánh lừa địch, sau đó dịch chuyển ngược lại. Hoặc anh em có thể mở combat bằng cách ép thẳng vào mặt của địch. Với F3, do được tăng sức mạnh trong bản cập nhật vừa rồi nên có thể hủy cái đòn chón nhẹ bởi các vũ khí. Anh em có thể dùng để rút lui khi bị combo hoặc có thể hồi máu giáp ở giữa down khi nó đang xoay. Cuối cùng là Vadakui, chúng ta sẽ có F3 vừa được tăng sức mạnh giúp anh em giữ khoảng cách với địch. Còn lại là V2, nếu dùng chính xác sẽ khiến kẻ địch trên không đủ thời gian để anh em có thể hồi máu giáp và chạy trốn. Trước khi hết video thì mình cũng xin chia sẻ rằng thật sự làm những cái video như thế này tốn rất là nhiều thời gian và công sức, nên mình mong là nhận được sự ủng hộ từ các bạn bằng một like và một đăng ký YouTube để mình có thêm động lực nha. Vừa rồi là tất tần tật về những tip trick di chuyển trong Naraka. Vì đây không hẳn là một video cơ bản nên có thể có một số anh em sẽ khó thực hiện, nhưng anh em đừng nản lòng nha. Anh em có bất kỳ câu hỏi nào cứ để lại phần comment YouTube, mình sẽ tổng hợp và giải đáp trong các video sắp tới nhé. Cuối cùng xin cảm ơn anh em đã xem và theo dõi, chúc anh em thành công nhé. Thấy hay đừng quên ủng hộ mình một like và subscribe nhé. Bye bye.